Xin chào mừng các bạn lại đến với một video khác của Leo Bio. Và trong video này, Leo sẽ mang đến cho các bạn một điều bất ngờ vô cùng to lớn, bởi vì bản thân Leo cũng vô cùng bất ngờ sau khi thực hiện xong nội dung của video này. Hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu về chi tiết, sát thương và hiệu ứng của 4 loại Random, An, Ahit, Seret và Labrit, hay Leo thường gọi là đỏ, xanh lục, xanh lam và xanh ngọc. Để bắt đầu cho video, Leo muốn chia sẻ với các bạn hai điều. Thứ nhất là mỗi lần chúng ta tấn công thì tất cả những con số mà chúng ta nhìn thấy là sát thương bình thường. Còn với những sát thương chí mạng hoặc là critical, các bạn sẽ không thể nhìn thấy số đam của nó, mà các bạn chỉ có thể nhìn thấy chữ critical hiện lên. Và điều thứ hai là với những chiêu thức có số lượng hit hay số lần đánh nhiều như Razor Wind của Huntress, tấn công mỗi lần 5 phát, thì mỗi một hit, mỗi một phát như vậy đều được xem là một lần tấn công riêng biệt. Khi mà chúng ta có thể kích hoạt Trigger, Critical, I-Hit và Labrit trên từng hit tấn công riêng biệt, chứ không phải mỗi lần crit là chúng ta crit cả 5 cái, hoặc là chúng ta không crit là chúng ta không crit cả 5 cái. Cho nên chúng ta có thể nhận ra rằng mỗi một lần tấn công, mỗi một hit tấn công như vậy đều được xem là một lần tấn công riêng biệt. Và cũng trong lưu ý số 2 này là một số chiêu thức giống như Spinning Shot của Huntress. Khi chúng ta có con số sát thương nhất định nhân với một số, thì những skill như thế này cũng được xem là những skill tấn công nhiều lần, chỉ có điều là bạn sẽ bắn tất cả những lần tấn công đó trong một hit duy nhất. Và mỗi lần tấn công như vậy cũng được xem là một lần tấn công riêng biệt, có thể kích hoạt hiệu ứng khác nhau. Rồi, ok, khi mà chúng ta đã cùng thống nhất với nhau tất cả những quan điểm bên trên, chúng ta sẽ đi đến với thí nghiệm của ngày hôm nay. Đầu tiên, Leo tìm hiểu hiệu ứng của nhánh I-Hit hay là xanh lục. Hiệu ứng của nhánh này là khi các bạn tấn công sẽ có tỷ lệ kích hoạt một sát thương tăng thêm. Sát thương này rơi vào khoảng 70% của sát thương chiêu thức. Và con số này nó sẽ là một con số màu đỏ hiện lên khi các bạn tấn công. Leo sử dụng Razor Wind với 5 lần tấn công của mỗi phát bắn, và Leo sẽ bắn 20 phát vào một con quái, tức là tương đương với 100 lần tấn công, để tìm ra xem trong 100 lần tấn công này thì có bao nhiêu lần kích hoạt được hiệu ứng của nhánh I-Hit. Và sau 100 lần tấn công thì Leo chỉ có 4 lần kích hoạt sát thương I-Hit thành công và 27 lần crit, tương đương với vào khoảng 5% tỷ lệ kích hoạt I-Hit và 27% critical, trong khi Leo đang có 30% critical, con số cũng khá là tương đương. Và nếu chúng ta nhận ra 5% là quá ít thì Leo sẽ thay đổi quan điểm của các bạn bằng cách là Leo sẽ sử dụng Razor Wind bắn vào một đám quái thay vì một con quái. Các bạn có thể thấy với mỗi lần bắn của Leo, tất cả các lần bắn hầu như đều kích hoạt I-Hit trong tất cả những lần sát thương. Vậy Leo có một câu hỏi tự thân mình, đó là nếu như skill này có tỷ lệ kích hoạt hiệu ứng I-Hit, đồng thời vẫn có tỷ lệ kích hoạt critical, vậy thì khi chúng ta bật hiệu ứng I-Hit lên thì tỷ lệ critical có bị ảnh hưởng hay không? Leo làm tiếp một thí nghiệm nữa với 100 lần tấn công bằng Razor Wind nhưng không bật I-Hit. Leo vẫn nhận được một con số đáng kinh ngạc, đó là 27 lần chính xác critical. Như vậy Leo có một kết luận cho hiệu ứng sát thương I-Hit chỗ này, đó là bất kể một sát thương nào cũng có tỷ lệ kích hoạt I-Hit và nó không ảnh hưởng gì đến tỷ lệ critical cả. Và ngay cả critical vẫn có thể kích hoạt được I-Hit bình thường, nhưng mà số đam I-Hit này là một con số xác định và sẽ không thể tăng lên cùng với sát thương critical. Với thí nghiệm tiếp theo, Leo sẽ dùng Spinning Shot cộng với 30% critical và hiệu ứng Labrit bắn vào một con quái 33 lần, vì mỗi lần Spinning Shot cho Leo 3 lần tấn công, cho nên Leo sẽ bắn 33 lần, tương đương với 99 lần tấn công, cộng thêm một lần tấn công nhẹ nữa từ Spinning Shot để chúng ta lấy 100 kết quả ra mà so sánh. Cuối cùng, Leo có một con số không ngờ, đó là 37 lần crit trong 100 lần tấn công, tương đương với 37% critical. Cộng với một vài thí nghiệm khác mà Leo tìm hiểu trên những trang chia sẻ của Hàn Quốc, thì Leo có thể xác định rằng Labrit có thể cộng dồn vào con số chí mạng tối đa của bạn và có thể vượt chí mạng của bạn vào khoảng 7 đến 10%. Hiệu ứng của An hay là sát thương đỏ đơn giản chỉ là gia tăng sát thương của chiêu thức, cho nên chúng ta sẽ không cần làm thí nghiệm với An. Còn với Seret, khi mà Leo làm thí nghiệm, Leo đã thử dùng Spinning Shot bắn một vài bãi quái, và kết quả là trước khi có Seret, Leo bắn được tối đa vào khoảng 9 đến 10 con quái. Nhưng sau khi có Seret, Leo đạt được con số vào khoảng 12 con quái, 11 đến 12 con quái. Có thể kết luận sơ qua là Seret sẽ giúp chúng ta tăng thêm vào khoảng 2 đối thủ bị dính chiêu thức.
Vậy sau khi đã tìm hiểu về hiệu ứng sát thương của mỗi brand dam, chúng ta sẽ tìm hiểu đến sát thương tăng thêm của mỗi brand dam. Đầu tiên, Leo dùng Blasting Gust với 38,8% AN sát thương đỏ, bắn 5 phát vào quái để lấy 5 lần sát thương, rơi vào khoảng 18,1 ngàn, 17,7 ngàn, 22,3 ngàn, 19 ngàn, 17,5 ngàn. Kết quả trung bình Leo có số sát thương rơi vào khoảng 18,5 ngàn. Tiếp theo, Leo tháo AN ra khỏi Blasting Gust và bắn tiếp 5 lần nữa vào quái để có những con số là 11,1, 11,5, 10,8, 10,3 và 12,6. Kết quả cuối cùng, trung bình chúng ta có 11,1 ngàn sát thương khi Blasting Gust bỏ AN ra. Vì chúng ta làm một bài toán tâm suất đơn giản. Chúng ta xem 11.000 sát thương là 100% sát thương của chiêu thức, vậy thì 18,5 ngàn sát thương là 168% sát thương chiêu thức, đồng nghĩa với 38,8 AN sẽ tăng cho chúng ta thêm 68% sát thương chiêu thức. 68% này đã được cộng thêm sát thương cơ bản, hiệu ứng cơ bản của nhánh AN rồi nhé các bạn. Tương đương chúng ta có 1% AN sẽ tăng 1,75% sát thương chiêu thức. Và nếu chúng ta có 40% AN, tức là max chỉ số hiện tại, chúng ta sẽ có 70% sát thương tăng thêm, đồng nghĩa với sát thương chiêu thức lúc đó sẽ là 170%. Rồi, tiếp theo Leo làm thí nghiệm tương tự với Siret của Spinning Shot. Chúng ta có kết quả là số sát thương trung bình khi mà có Siret rơi vào khoảng 6.300 và khi mà không có Siret là 4.900. Như vậy chúng ta cũng làm bài toán tâm suất như bên trên. Nếu chúng ta xem 4.900 là 100% sát thương, vậy thì 6.300 lúc này là 128% sát thương. Và chúng ta cũng dùng công thức đó là nếu như 21,9% cho chúng ta thêm 28% sát thương chiêu thức. Vậy thì 1% của Siret sẽ cho chúng ta tăng thêm 1,27% sát thương chiêu thức và 40% Siret sẽ cho chúng ta thêm 51% sát thương chiêu thức, tương đương với sát thương chiêu thức lúc đó là 151%. Tiếp theo là Razor Wind với A-Hit. Leo có sát thương trung bình của Razor Wind là 1.800, sát thương của Razor Wind sau khi có 11,5% A-Hit là 2.000. Như vậy, xem 1.800 là 100% thì 2.000 là 111%. Vậy thì nếu như 11,5% cho chúng ta thêm 11% sát thương chiêu thức, vậy thì 1% sẽ cho chúng ta vào khoảng 0,95% sát thương chiêu thức và 40% sẽ cho chúng ta khoảng 38% sát thương chiêu thức. Có nghĩa là với 40% A-Hit thì sát thương chiêu thức của bạn sẽ được tăng lên là 138%. Tiếp theo mới là cái Leo không thể tin được đây này. 5% Lavrit và Spinning Shot. Leo có sát thương trung bình của Spinning Shot là 2.200 và sau khi có thêm chỉ 5% Lavrit là 2.400, 2,48. Và nếu như chúng ta xem 2.200 là 100% sát thương, vậy thì 2.400 là 112% sát thương. Và nếu 5% Lavrit cho chúng ta thêm 12% sát thương, vậy thì 1% Lavrit sẽ cho chúng ta thêm 2,4% sát thương và 40% Lavrit sẽ cho chúng ta thêm 96% sát thương. Và đồng nghĩa với việc nếu như các bạn có 40% Lavrit thì sát thương chiêu thức của bạn lúc đó sẽ là 196%, gần gấp đôi sát thương. Vậy chúng ta tổng hợp lại tất cả những gì mà nãy giờ Leo nói. Nếu chúng ta xếp hạng theo sát thương thì chúng ta có A-Hit ở vị trí cuối cùng, đó là với 40% A-Hit chúng ta sẽ có 138% sát thương chiêu thức. Trên đó là Siret, với 40% Siret chúng ta sẽ có 151% chiêu thức. Với An ở vị trí thứ ba, chúng ta sẽ có 40% An, chúng ta có 170% sát thương chiêu thức. Và cuối cùng cao nhất là Lavrit, với 40% Lavrit chúng ta sẽ có 196% sát thương chiêu thức. Thực sự bây giờ Leo không còn biết nói gì nữa. Leo và các bạn luôn build An, luôn build sát thương đỏ là ưu tiên nhất. Thế mà bây giờ chúng ta lại thấy là Lavrit nó có một lượng sát thương khủng khiếp đến như vậy. Leo sẽ còn làm nhiều những thí nghiệm nữa về Lavrit. Leo cần phải kiểm chứng lại thật nhiều lần để kiểm tra xem mình tính toán có đúng hay không. Bởi vì với con số mà Leo tính ra thì nó phi lý quá, không thể tin được. Nếu thật sự là như vậy thì Lavrit sẽ làm lỗi game mất. Với 40% Lavrit, chúng ta vừa có thêm khoảng 7-10% vượt tỷ lệ chí mạng và còn 196% sát thương chiêu thức nữa. Thật không thể tin được. Và đó là video của ngày hôm nay. Tạm thời thì Leo sẽ dừng video này lại ở đây và tiếp tục tìm hiểu thêm. Leo muốn chia sẻ với các bạn nghiên cứu này trước.
Và nếu như các bạn thấy Leo có điểm gì đó đúng hay điểm gì đó chưa đúng, điểm gì đó cần phải khắc phục, các bạn hãy thoải mái đóng góp cho Leo nhé. Leo luôn open với tất cả mọi điều như vậy. Cảm ơn các bạn đã ghé vào video, cảm ơn thời gian của các bạn. Và nếu các bạn có rảnh thì hãy cùng Leo build lại bản số thương nhánh của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn các bạn một lần nữa. Và nếu như các bạn thích video thì hãy like, share, comment, subscribe, đăng ký theo dõi channel để không bỏ lỡ những video tiếp theo của Leo Bio nhé. Và hãy theo dõi Leo ở trên Facebook nữa nhé. Leo để link Facebook ở bên dưới phần mô tả đây thôi. Và xin chào, chúc các bạn một ngày vui. Chắc là không vui nữa đâu, Leo cũng không vui đâu.